Hello, xin chào các bạn. Hôm nay rảnh mài hai dao Nhật nha các bạn. Hai con dao này thì nó là dao gia đình, dao nội địa Nhật. Nó trong cái tầm giá là từ 200.000 tới dưới 1 triệu. Chứ những con này thì cũng không đòi hỏi quá khắt khe về cái kỹ thuật. Đó. Thì hôm nay mình cũng mài nha. Và cũng theo các cái kỹ thuật, cái hướng dẫn mà mình đã làm từ trước tới nay. Qua 3 cái tập mà hướng dẫn mài dao đó. Trước hết mài con này nha. Rồi mài bên phải trước. Ở đây cái mặt đá trắng này là độ nhám là 1.500, 1.500 grit, 1.500 grit. Nói chung thì cũng có thể mài là từ 800 tới 1.000, nó cũng được. Cái mặt dao này nó hơi lì lì, nó không muốn ăn. Thì thôi mình mài 600 nha. Nói chung là những con dao Nhật cao cấp thì nó bén, nó cứng, thép nó cứng lắm. Xài rất bén nhưng mà thép rất cứng. Nó cứng còn hơn thép mấy dao Thái Lan nữa. Còn những con dao trung bình này thì mình mài ở cái độ nhám 600 hoặc 1.000 là ăn. Chứ cũng không cần phải mài thấp hơn 200, 400 gì đó thì nó ăn lưỡi dao, nó phá lưỡi dao rất là nhiều. Mặt 600 này lên buồn rất là nhiều. Rồi đã lên ba dớ rồi các bạn. Rồi lên hơi nhiều rồi. 600 này lên dữ quá. Phía sau đuôi còn chút chưa lên. Rồi. Xong mặt phải. Chuyển qua mặt trái. Đó, nhắc lại là khi mình mài mặt phải mà ba dớ nó lên đều ở mặt trái rồi, có nghĩa là mặt phải đã mài đủ. Phải chuyển qua mặt trái để mài mặt trái, khử cái lớp ba dớ mà mình mới làm cho nó xuất hiện bên mặt trái. Và đối với mặt trái này thì mài chừng nào, mài đến khi mà thấy rời nhẹ trên mặt phải này mà nó ba dớ nó đã xuất hiện ngược nhẹ trên này và ở dưới thì đã láng sạch, thì có nghĩa là mình đã mài đủ mặt trái. Đấy, nghĩa là như vậy. Mặt trái đã được khử ba dớ rồi và nó đã nổi nhẹ lên mặt phải rồi. Đó, như vậy con dao này là đã mài giáp mí. Rồi bây giờ mình mài ở cái độ nhám 1.500 nha, để liếc nhẹ cho cái ba dớ nó mỏng xuống. Rồi tới bên mặt trái. Nói chung những con dao Nhật tầm trung này, tức là những con dao Nhật giá từ 500-700 đổ lại, thì cái thép nó không quá cứng mà cái độ bén cũng rất là tốt. Đó, cho nên nó tương đối cũng dễ mài, dễ xài. Còn nếu mà mua những con dao Nhật mà chuyên nghiệp á, giá 1 vài triệu
hoặc là mười mấy 20 triệu á, thì đòi hỏi phải có những cái vật liệu, những cái dụng cụ chuyên nghiệp để mài nó. Đó, chứ còn mấy cái đá đồ thông thường đồ mài không thấm đó. Và những cái con đó đó thì thời gian mài nó gấp 5-7 lần thời gian mài mấy con này. Cũng sử dụng mấy miếng vẽ huyền thoại nha các bạn, để kiểm tra. Đó. Nếu mà rờ tay chưa quen á thì nên sử dụng mấy miếng vẽ. Ở dưới, ở mặt trên thì hết ba vớ, mà xuống mặt dưới còn ba vớ. Liếc nhẹ thêm mấy cái nữa thôi. Rồi coi như xong giai đoạn 1. Chuyển sang giai đoạn 2. Sử dụng cục đá trơn nha. Tức là cái con dao Santoku này mình mài tương đối chuẩn. Đó. Mài bằng đá nhật, đá bùn làm bén. Đó, mài tương đối chuẩn. Để kiểm tra cái độ sắc bén của nó xem thế nào. Đó. Còn có những người cũng mua được dao Nhật. Thời gian gần đây thì rất nhiều người Việt chuộng là xài dao Nhật, tại vì nó bén cực kỳ, nó bén ngót. Nhưng đôi khi lại không mua được mấy cái viên đá mài Nhật, rồi làm sao? Đó, thì cũng buộc phải xài cái đá mài thường, đá mài chợ để mài mấy con dao Nhật để xài thôi. Đó là cái đặc thù của cái vùng nông thôn. Đó, sau khi mà mài đá mài trơn á, thì các bạn sẽ thấy là cái đường lưỡi dao nó sẽ bóng loáng lên. Đó, càng mài nó càng bóng. Và nhờ vậy thì nó mới khử hết ba vớ. Hồi nãy mình mài đá 600, đá 1.500, thì trên vòng vòng ở đây nó có vết chày xước. Thì nhờ mài cái đá trơn này nó sẽ đánh mất các cái vết chày xước đó, và nó làm láng cái đường mài, láng mịn luôn. Mặt này cơ bản xong rồi. Giờ tới mặt dưới. Cuối cái giai đoạn 2 thì mình mài liếc lại nha các bạn, để cho khử, làm mềm, khử hết các cái ba vớ nó còn đeo bám trên con dao đi. Và cũng hạn chế không có nên mài mạnh quá, thì nó lại hình thành cái lớp ba vớ mới. Đó, mài liếc nhẹ nhẹ để khử các cái lớp ba vớ đó đi. Chừng nào mà thấy mà nó cơ bản, nó láng hết rồi, cũng láng nhiều rồi. Đó, láng rồi các bạn. Thấy láng rồi thì tức là mình đã xong giai đoạn 2. Đó, bây giờ sang giai đoạn 3. Ở giai đoạn 3 thì như đã nói thì có rất là nhiều vật liệu để mài cho cái giai đoạn 3. Đó, bao gồm là cái gạch nền nhà, rồi cái miếng da bò cộng với nịch. Đó, bữa nay thì mình xài cái giấy báo, xài giấy báo cho con này. Giấy báo này thì nó có cái độ mịn khá cao. Độ mịn của giấy báo là trên 15.000. Tuy là mịn nhưng nó cũng có độ nhám nhất định. Và nó cũng giúp khử được cái ba vớ đeo bám ở trên bề mặt dao. Đó. Nó cũng giúp con dao bóng lên. Đó là lý do là ví dụ như khi mà các bạn lau cửa kính, các bạn xịt xà bông lên cửa kính rồi mà các bạn lấy giấy báo này lau sạch
sạch bon, phóng hơi cái kính liền. Đó, như vậy là xong. Có thể là cắt được giấy được rồi. Thử nha các bạn. Trắng ngót nha các bạn. Ở chất lượng của dao Nhật là vậy á, cực kỳ bén, bén lắm. Nó mắc gấp vài lần của con dao chợ mình. Đó, ví dụ con này 200 mấy chẳng hạn, thì con dao chợ mình khoảng vài chục ngàn. Đó, phần lớn mấy con dao này là thể loại là dao Thái thôi, chứ nó không chặt, không ấy đồ được, cực kỳ bén và cũng dễ mài. Đó là đối với mấy con dao Nhật tầm trung nha, tầm thấp nha các bạn. Mấy con dao xài gia đình á, chứ còn mấy con dao mà cấp cao mà mài không nổi đâu. Mài phải có vật liệu, vật dụng đồ các kiểu là đúng chuẩn mới mài nổi đó. Còn ở đây mình nói về mấy con dao mà mình xài gia đình. Đó, mua cho gia đình xài. Và cũng mua trong cái tầm giá đó thôi, 200-300, 400-500, 500-700. Đó, là xài ổn rồi. Rồi, xong một con này là Santoku 2 carbon. Giờ con thứ hai là như cái tình trạng mình nói, ở nông thôn mua được dao Nhật nhưng không mua được cục đá. Rồi thì bây giờ làm sao? Thì cũng phải ráng mài, ráng xài chứ sao giờ. Đó thì mình thử xài cái cục đá chợ nha. Đó. Mấy cái viên đá này nó nằm trong clip hướng dẫn mài dao, cho nên mình cũng không có thay đổi loại đá, và cũng không có thay đổi cái bối cảnh. Đó, con này là con Nakiri Deluxe. Đó, thì bây giờ mài đá chợ nha, cũng theo nguyên tắc như mình từng nói, mài mặt phải trước. Và đối với cục đá chợ này thì chắc mài nhẹ nhẹ là nó lên nè, cũng không nên mài mạnh quá, phí dao. Lên nhẹ liền. Đối với cục đá Việt Nam này thì con dao nào để vô cũng lên ba vớ liền, ba vớ liền, lên ngay lập tức. Để mình kiểm tra kỹ cho các bạn nghe cái tiếng ba vớ nha. Miếng vẽ huyền thoại. Ghê không? Xẹt xẹt. Trên này chưa lên nè. Dưới này ba vớ lên xẹt xẹt, nghĩa là cái lưỡi dao cũ á mình đã đẩy qua bên này rồi, đẩy hết qua bên này rồi, mài thêm tí nữa. Trên này chưa lên ba vớ. Rồi, xong các bạn. Xong bên mặt phải, đã đẩy ba vớ qua hết mặt trái này rồi. Rồi là nhắm xịt luôn, nhắm xịt, nhắm xì luôn. Đầu mũi còn thiếu, chỗ này chưa lên.
Rồi coi như xong cái mặt phải lên luôn ha, đầy đủ rồi. Đầu nó bị dính gì vàng vàng. Rồi đảo đá mài mặt trái nha các bạn. Rồi mặt trái đã láng, mặt trái đã láng, cơ bản đã láng và nó đã đẩy ngược ba vớ lên qua mặt phải lại, đã đẩy ngược lên. Xẹt xẹt nha. Đó có nghĩa là hai mép dao mình mài đã gặp nhau, thằng này đẩy qua thằng kia đẩy ngược trở lại là đã gặp nhau rồi đó, và nó chỉ còn một cái lớp ba vớ nhẹ thôi, ít thôi đó, từ bên mặt trái mới đẩy qua mặt phải đó. Mình liếc nhẹ để khử cái lớp ba vớ đó đi. Mấy cái là nó khử được rồi. Này gọi là mài không lực nha các bạn, có một tay một thôi, không có trọng lực gì đâu, để con dao nó tự nhiên ở trên mặt đá rồi mình kéo thôi. Đây cũng là một cách để giảm nhẹ cái đối với cái cục đá mài là đá mài bùn, mài trơn. Nhưng mà ở đây như hồi nãy mình nói là trong cái bối cảnh nó không có đủ vật dụng, nó chỉ có một cục đá chợ thôi đó, với cục gạch thì làm sao mài được mấy con đá dao Nhật này không? Thì cũng không có, cũng phải làm thôi chứ sao giờ các bạn. Đó, chơi gạch ống này đi nha, kiếm một cái mặt cho nó trơn trơn. Còn nếu mà nó không trơn á, dùng cái cục đá chợ này nè, xử nó luôn. Đó thì nó có cái mặt hơi bằng bằng là được rồi. Đó là có chỗ để mình khử cái ba vớ trên dao này. Đó, cái này là trong cái tình cảnh là bí bách nha các bạn. Tức là mình không có đá Nhật để mài, và mình cũng biết rất nhiều gia đình không có đá bùn, không có đá bùn để mài bén thì sao giờ? Đó. Thì cũng phải dùng cục đá chợ với các cái vật liệu thay thế để xài thôi. Thì vật liệu thay thế lần trước mình có chỉ ra 4-5 loại rồi, đều có thể thay thế được. Đó, hôm nay thì xài cục gạch ống, bữa kia mình xài cục gạch thẻ. Thực ra cái này nó cũng tương đương cái chất lượng, cái độ nhám, độ mịn của nó cũng tương đương mấy cái viên đá bùn. Đó. Chứ cũng không thua kém gì mấy. Nên có thể dùng thay thế được. Không còn ba vớ.
Ở đây sẵn đây mình nói thêm một cái kỹ thuật các bạn lưu ý. Thông thường khi con dao nó đạt độ bén rồi á, độ tinh rồi á, thì nhớ phải mài từ cái sau mép dao mà tới, chứ đừng có mài ngược từ dưới lưỡi lên thân dao. Cụ thể là như thế này. Nếu cái lưỡi dao mình đưa lên vậy thì tức là mình mài từ thân dao xuống lưỡi đó. Còn nếu mình mài kiểu này tức là từ dưới lưỡi mài lên thân dao, và cái kiểu này thì cực kỳ nguy hiểm cho cái lưỡi dao, tại vì nó đụng vô các cái chỗ mấp mô đồ này kia thì cái lưỡi dao bị mẻ. Cho nên coi vậy đó, thấy mình đẩy tới đẩy lui như vậy đó, chứ thực ra là nếu mà chậm á, nếu làm chậm thì các bạn sẽ thấy vậy nè, đó, đẩy dao lên đây, dỡ lên, để dao lên đây, đó thì cái lưỡi đâu bị mẻ đâu, đó, lưỡi đâu bị mẻ. Còn nếu đưa lên vậy rồi kéo ngược xuống này nè, lưỡi dao nó sẽ bị mẻ, bị lục, tại nó cắn vô đá nè, đó, nó cắn vô mấy cái hạt cá, hạt đá, cái lưỡi dao bị mẻ. Cho nên coi vậy đó, chứ mài thì mài từ lưng xuống lưỡi ha. Mặt bên này cũng vậy đó, đó. Mài từ trên lưng xuống lưỡi đó, mài từ lưng xuống lưỡi, đừng có để cái dao này đẩy ngược lên đó, thì nó cắn vô đá, cắn vô cát thì cái lưỡi dao nó mẻ, nó hư. Kiểm tra lại nha các bạn. Tra bơi giới bên này tương đối láng nè, bơi giới bên này cũng tương đối láng này, nhưng mà còn một vài chỗ ở trên này còn vài chỗ đó. Thì chỗ này lúc này mình mài không lực được à. Để khử cho nó sạch mấy cái bơi giới này mới được. Rồi, miền quê chắc không thiếu báo rồi ha. Nói vậy chứ cái giờ ở nông thôn vậy cũng báo chí cũng đầy đủ rồi, chắc cũng không thiếu báo. Đó, cho nên có thể dùng báo để mài bén, khử những cái hạt ba dớ cuối cùng nó còn dính ở trên dao. Rồi, thử cắt giấy nha các bạn. Cực kỳ ngọt, cực kỳ ngọt. Giấy nó ẩm quá à. Trời ở ngoài này mới mưa, giấy ẩm. Đó, thì các bạn thấy là con dao này đó, mình mài bằng cục đá chợ ha, cục gạch, miếng báo, và cái độ sắc bén vẫn đảm bảo nha. Đó, cực kỳ bén. Những giấy này nó hơi ẩm, nãy giờ để ở ngoài trời nó hơi ẩm rồi thì nó hơi có căng chút, nhưng cực bén á, dao này cực bén. Rồi, hiện nay là phong trào chơi dao Nhật đang nở rộ nha các bạn.
Đó thì đây là thêm một vài kinh nghiệm nhỏ nữa giúp mình xử lý mấy con dao Nhật trong cái điều kiện ở vùng nông thôn nó còn thiếu thốn các cái vật liệu vật dụng dùng để là mài sửa mấy con dao này. Trong bối cảnh đó thì mình dùng các cái vật liệu thay thế để sử dụng tạm thời. Dĩ nhiên nếu có điều kiện, có cơ hội để mua những cái vật liệu, những cái đá mài, rồi những cái lơ sáp thoa để mài bóng lưỡi dao đồ các kiểu thì quá trời tốt rồi. Ở đây trong cái điều kiện thiếu thốn thì mình có vài cái hướng dẫn vậy thì mong là cũng giúp được cho các bạn một phần nào đam mê xài dao Nhật, biết cách xử lý mài để sử dụng nó cũng rất là bén, cũng đảm bảo cái chất lượng các bạn. Rồi video này đến đây kết thúc. Xin chào các bạn. Nhớ like, sub dùm các bạn. Xin cảm ơn.